Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức tận tình, vì thứ ba hồn cập nhật thiết chúng sanh, tin chiến diệu pháp luân giáo đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạc đà, tốc chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Saranto Suche Doye Ola Hodi San Miao Samputo Sie. Nam mô Thác Đác Tha Tô Già Đa Gia A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jing jie wen de shou zhi yan jie ru lai zhen shi yi. Buddhas and Bodhisattvas, 6 patriarch, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good advisors, Amitabha. 诸佛菩萨、六祖、师父上人、各位比丘尼、各位上师师阿弥陀佛. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Hòa Thượng Tiên Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị sĩ hiển thiện tri thức A Di Đà Phật. Amitabha. Today is the 26th of November, last Saturday of November 2011 in Rosemead, California. We're lecturing on the Vajra Sutra. We are on slide number 2122. We are still talking about the beginning part of the sutra, going through the introduction part of the sutra. Can you turn on the light so that people can see better if they choose take notes and so on, or read something? Thank you. We are still in the introductory stages of the Vajra Sutra, talking about the Thiên Thai Fivefold Profound Meanings. Mình vẫn còn trong phần Thiên Thai Ngũ Huyền Nghĩa, đang giảng về cái phần thứ nhì là cái thể là vô trụ. So last week he started talking about the discerning the substance, and point number 2 of the Thiên Thai Fivefold Profound Meaning. We started spending 2 hours explaining about non-dwelling. Tuần trước bỏ 2 tiếng đồng hồ, hơn 2 tiếng đồng hồ, 2 tiếng rưỡi để nói về cái vô trụ. And now we're continuing. Mình đang giảng tiếp. So we're talking about the substance. When you talk about the substance of the sutra, khi nói về cái thể của cái kinh, thì when talk
Okay. Sorry about that. We're lecturing in the midst of construction. Mình đang có đang sửa ở cái chùa một tí, có làm việc ở chùa. So therefore I apologize for the interruption from the noise. Tôi xin lỗi đã có sự lủng củng thì có hơi ồn ào một tí. It's funny, as soon as I started talking about substance, the drill came on right away, so I couldn't talk about substance. Mà đang sắp nói về cái thể thì nhưng cái tiếng ồn nó nổi lên để nó thể không được. It tells you that I told you this morning that when you do sutras, when you propagate the Dharma, you need a lot of support. You need a lot of protection, a lot more than you think. Quý vị không biết đó. Mỗi lần mà Hoàng dương Phật Pháp đó, cần rất nhiều cái sự ủng hộ, cần rất nhiều cái sự giúp đỡ. Not only materially, physically, but as well as invisibly. Không phải riêng những cái người quý vị thấy được, mà những cái vị mà cái quan trọng hơn nữa là những cái người mà quý vị không thấy được. In particular, we need, when you do Dharma propagation, you need the eightfold division protection. Lúc mà quý vị hoằng pháp, quý vị cần cái Kiên Long Bát Bộ, những cái vị Bồ Tát, những cái vị vô hình họ tới họ ủng hộ. Okay. And for example, this morning we talked about organizing a chan chi. Hồi sáng nói ví dụ là tổ chức một cái thiền thất. You need a lot of protection because without the protection, you will not be able to sit still. Tại vì nếu như quý vị mà không có cái sự ủng hộ của bên cái thế giới vô hình, nhất là bên cái nhóm Thiên Long Bát Bộ của Phật giáo mình, thì không cách nào quý vị ngồi yên được hết. Okay. What we lecturing about is Mahayana concepts. Khi mà nói về những cái lý thuyết về Đại thừa đó, and you get a lot more obstructions than even normal. Dạng như kinh Đại thừa, như kinh Kim Cang này đó, nó sẽ gặp rất nhiều cái sự cản trở. Both internal as well as external, từ ngoài nhưng từ trong đến. Okay. So, what is the substance of this sutra? Đang bàn về cái thể của cái kinh. When you talk about substance, it says that 1,000 word sutra or 1,000 gathas. Thì có một cái quan niệm rằng nếu như quý vị có 1.000 cuốn kinh hoặc 1.000 câu kệ, they're all like the great ocean. Họ không khác gì, những cái đó không khác gì là cái đại biển đại dương. They all must return to one source. Tất cả phải trở về lại một cái nguồn gốc. Okay. And the source there is the substance of the sutra, the essence of the sutra. Cái nguồn gốc đó là cái thể của cái kinh, tức là cái tinh hoa của cái kinh này đó. It's not a nature substance, but the substance of the sutra. Cái này là nói về cái thể của, không phải là cái thể tính, mà cái thể của cái kinh này thôi đó. Okay? Any questions? The concept of substance is very important. Cái quan niệm cái thể rất quan trọng, because the substance is the essence of the sutra. Cái thể là cái tinh hoa nhất của cái kinh, cái bản tính của cái kinh. Okay? Slide 23. Tấm 23. The sutra substance refers to a plan or attack. Khi mình nói về cái thể của cái kinh này là thiệt ra đang bàn về cái phương pháp để mà có thể dùng để giảng nghĩa cho quý vị hiểu cái giáo lý của kinh này. So the substance here refers to how the plan that we're going to use to convey to you the meaning of this sutra. Okay? Now, the objective of this sutra is to reveal to you the Buddha nature. Cái mục tiêu của cái kinh này đó là để
hiển lộ cho quý vị thấy cái Phật tánh là cái gì. When you do chant, khi quý vị tu thiền đó, okay, there's a dictum in chant that says you see the Buddha nature and become enlightened. Thì thiền tông nó có một câu đó là kiến tánh thành Phật. Okay. Chiên sinh trấn phổ. That's a dictum. And so this sutra here, okay, in order to help you see your nature, cái mục tiêu cái kinh này để giúp quý vị thấy cái Phật tính. Thành ra muốn giúp quý vị thấy Phật tính thì we try to reveal the Buddha nature to you. Cái Phật tính là cái gì? Chúng tôi đang cố gắng qua cái kinh này hiển lộ ra cái Phật tính có thể làm sao nhận ra được nó, thấy được nó. Okay. The Buddha nature principally is one of the many names of wonderful state. Cái Phật tính là một trong những cái tên, những cái danh từ nó ám chỉ một cái cảnh giới. And you can hear of the Buddha nature, you can hear many more names. Và quý vị nghe những cái danh từ khác mà nó cũng có cùng cái ý nghĩa của Phật tính trong cái Phật giáo. For example, you hear of true suchness. Một cái cách khác để mà ám chỉ cái Phật tính là chân như. Okay? Okay. Let me explain to you. Okay. The Buddha nature is what you already have. Cái Phật tính là ai cũng có sẵn rồi. Okay. In other words, okay, you are endowed with the wonderful Buddha nature, wonderful virtues. Chúng ta có đầy đủ tất cả cái Phật tính rồi. Có đầy đủ hơn. Okay. And that is also that wonderful Buddha nature is also called true suchness. Cái Phật tính nó cũng gọi là chân như. What does it mean? True suchness. Cái chân như nghĩa là sao? Chân có nghĩa là chân thật. True meaning is true. There's not anything false about it. Cái Phật tính này, trong cái Phật tính này hoàn toàn không có gì là giả tạo hết. Okay? In other words, if your thinking process, nói cách khác, nếu cách suy nghĩ quý vị vẫn còn cái sự giả tạo ở trong, còn sai lầm ở trong, thì quý vị còn rất xa cái Phật tính. If your thinking still has falseness, still has improper things, then you're still very far away from Buddha nature. Because the closer you are, the closer you are to the Buddha nature, the truer you become. Tại vì nếu quý vị càng ngày mà càng gần cái Phật tính hơn á, càng khai mở gần cái cơ hội để mà khai mở Phật tính mình hơn, thì càng ngày quý vị thành con người càng chân thật. Okay? Any questions about that? This is very important. The Buddha nature, the goodness, nói cách khác, cái Phật tính với cái thiền đó, okay? It's about truth. Cái thiền với cái tốt đó, nó là vào cái sự thật. In other words, for us common people, ordinary people, people of the world, sometimes we have to lie, okay? Because maybe for the sake of protecting someone. Nhiều khi chẳng hạn như con người thế gian chúng ta lâu lâu phải nói dối. Tại sao? Tại chúng ta cần nói dối để bảo vệ cho người ta. Okay? If you find yourself lying and justify your lies as necessary to protect someone or to do good to someone, nếu quý vị thấy mình đang nói láo trong tâm mình này, I'm not talking about anyone else. I'm referring to you. Yourself know when you're lying. Tại chính quý vị sẽ biết, cái thâm tâm quý vị biết, lúc quý vị nói dối, quý vị là người đầu tiên sẽ biết. Actually, quý vị là người thứ nhì sẽ biết. Actually, cái người mà nói dối là người thứ nhì để biết, người đầu tiên là Phật hoặc là Bồ Tát. They know before you utter a falseness, they know already you about to utter
and untruth. Phật Bồ Tát trước khi quý vị sắp nói dối, họ đã biết trước rồi. Okay? But that's not talk about the Buddhas and Bodhisattvas. It's not about them. It's about us. Okay? Mình đừng nói về chúng ta. Okay? When we utter an untruth, we tell a lie for the sake of protecting or helping someone, okay? We are not. Nói cách khác, nếu như quý vị đang nói dối và tự thuyết phục rằng là mình cần nói dối để cho bảo vệ người khác, để giúp đỡ người khác, thì thực sự chúng ta không giúp đỡ người khác tí nào hết. Mình đang hại người khác. Any problems with that? Có ai không đồng ý chỗ này không? Okay, so the truth, okay, the truth is about goodness. Cái sự thật á là cái tốt đẹp. Any problems here? Ai không đồng ý không? Okay, everyone is still asleep. Ai vẫn còn ngủ gật. Okay. How about suchness? Về cái như là sao? Suchness. What does suchness mean? Như nghĩa là gì? Các ai biết không? Anyone knows what suchness means, stands for? Emptiness. Okay, very good. Là cái không. Đúng. What else? What is emptiness? Cái không là cái gì? It doesn't change. Cái không nó không thay đổi. Cái không nó không bao giờ thay đổi hết. Emptiness never changes. Suchness refers to an unchanging state of mind. Một cái như là nó tượng trưng cho một cái thể mà nó không bao giờ nó thay đổi. Okay, think about it. Cái này nó quan trọng đó. Nghĩ lại cuộc đời quý vị cho coi. Can you think of something that never changes? Quý vị nghĩ được cái gì mà không bao giờ nó thay đổi? Love turns into hate. Cái tình thương, ái tình nó trở thành cái sự sân hận, cái sự oán thù. Okay? Excitement turns into boredom. Cái thích thú nó trở thành cái nhàm chán. Good food turns into something that must be digested. Đồ ăn ngon thì phải tiêu hóa. And it doesn't look good when it comes out. Lúc nó đi ra nó chả đẹp đẽ gì hết. Okay? Everything changes. Everything that you can think of is constantly changing. Tất cả cái gì mà quý vị đang suy nghĩ có thể thấy được á, có thể mường tượng được á, đều đang thay đổi hết, including yourself. You're dying, như quý vị đang chết. Okay? Suchness is something that does not change. Cái như là cái nó không bao giờ nó thay đổi hết. And that's why, vì vậy nó gọi là như. That's why it's called suchness. It's just that way. It's no explanation. Cái như này nó có nghĩa là không có thể giảng nghĩa được. Nó chỉ như vậy thôi, nó không bao giờ thay đổi. Không phải vì tại sao hết. There's no reason why it doesn't change. It just doesn't change. Cái như này á, nó không bao giờ thay đổi. Nó chỉ vì là như thôi. Nó không có cái lý do nào hết á. Nếu quý vị muốn tìm hiểu, đừng có hỏi, đừng dơ đến hỏi thưa thầy tại sao có cái như. Tại vì nó chỉ là như thôi, không có tại sao hết á. Please don't raise your hand and ask me, Master, why is there suchness? I said, there is suchness because there is suchness. There is no other reason. It needs no reason to be suchness. Không cần lý do để thành cái như. Cái như đó trước giờ nó có sẵn rồi. Không cần lý do, trước giờ nó đã như vậy rồi.
Before you can even think, it's there already. Trước khi mà quý vị có thể suy nghĩ được á, trước khi quý vị có một cái khái niệm á, nó đã có sẵn trước đó rồi nữa. Bởi vậy nó gọi là như. You understand? It's called suchness because it's there already before you can even formulate a thought. Trước khi mà quý vị có thể nghĩ được tới nó là nó đã có trước rồi. Mới gọi là như. Is it clear? This is the first thing they explain that way. Lần đầu tiên tôi nghe đọc cái dạng nghĩa cái như vậy đó. Okay? It's also called real mark. Nói cái khác, còn cái tên khác nữa là thực tướng. What is this referring to? It refers to whatever we see is our marks. Nói là cái gì? Là tất cả những cái gì quý vị có thể thấy được có tướng. Okay? We attach to marks. Chúng ta chấp tướng. Cái người phàm phu chấp tướng. No two ways about it. You attach to polarities. Chúng ta chấp vào hai cái cực đoan. Okay. You attach to Democrat or Republican. Quý vị đừng, cái thời mùa này, năm này thì bây giờ quý vị đừng chấp vào hoặc mình làm dân theo cái đảng Dân Chủ hoặc là đảng Cộng Hòa. Okay. You attach to American or you attach to Chinese, number one, number two economies of the world. Quý vị chấp vào hoặc là số 1 của sức Mỹ này, hoặc số 2 là bên nền kinh tế của bên người Trung Hoa, là số 2. Okay. We are always attaching to marks. Chúng ta chuyên môn chấp tướng. We attach to more money or poverty. Chúng ta chấp vào cái nhiều tiền hoặc là không có tiền. We attach to nice cars versus a Yugo. Cái chấp tướng mà chấp những cái xe tốt hoặc là xe xấu. Okay? So, life for us, cuộc sống chúng ta đó là chuyên môn chấp tướng. Our life revolves around attaching to marks. I had a walk after lunch, and someone complains to me about why is it so difficult. Có người, tôi mới đi nhiễu về, tôi hơi trễ một tí, xin lỗi quý vị. Thì có người than với tôi tại sao cuộc sống nó khó như vậy. So this person is attached to what? Cái người đang chấp tướng gì? They're attaching to difficult versus easy. Cái người này chấp vào cái tướng dễ hoặc là tướng khó. Là sao we function? Cuộc đời mình như vậy đó. Any questions? Okay. All these marks are only appearances. They are false. Tất cả những cái tướng mà quý vị chấp đó, nó đều là hư giả hết. And there's something called real mark. Có cái gọi là thật tướng. Okay? Meaning that behind all the exterior marks you attach to, there's something called real mark. Sau những cái tướng mà quý vị đang chấp đó, cái thể của nó, sự thật của nó sau nó gọi là thật tướng. Okay? What is this real mark? Cái thật tướng nó là sao? What's the nature of real mark? What differentiates real mark from the so-called marks or false mark? Cái thật tướng nó khác với cái giả tướng ở chỗ nào? Làm sao biết thật tướng? Làm sao biết giả tướng? How do you recognize this is real mark versus false mark? Có Ngân, làm sao biết là mình Phật tướng hay là giả tướng? Chẳng như thầy giảng kinh hay. For example, you say, the master speaks Dharma so well. Is that real mark or false mark?
Thầy mà giảng kinh hay như vậy á, là thật tướng hay là giả tướng? Careful, cẩn thận. Okay, before you answer, trước khi trả lời suy nghĩ một tí. Đừng có chọc, đừng có làm thầy buồn. Don't make me sad. Cô An Ngân, cái đó là thầy mà giảng kinh hay là có thật tướng hay là giả tướng? Cô Yến says it's true mark. Good girl. Anyone else? Có ai có ý kiến gì khác không? Hả? Anyone else? Anyone else dares contradict her? Có ai có muốn nói ngược lại cô Quảng Ngân không? Yes. Rule line. Careful. Yeah? I have a brave foe says that's a false mark. Did you say you want to lead a home life sometime soon? Cái cô này như có nghe nó có tính muốn xuất gia với tôi thì vậy. Think again. That's false mark. Nói cho nghe, cô tưởng là tôi cho phép cô này xuất gia, cái đó là cái giả tướng đó. She thinks I allow her to lead the home life. It's a false mark right there. Okay? Anyone else? Ai nào khác nghĩ là tôi giảng kinh hay là giả tướng? Anyone else thinks that my speaking dharma is so well is false mark? Raise your hand. Okay. So we only have one to one. Okay, so we're neutral. Ai cũng không dám nói gì hết. Of course it's false mark. Đương nhiên là giả tướng rồi. Why? Tại sao là giả tướng? Tại sao thầy giảng kinh giỏi hay là giả tướng? Because it's not that good. Giả tướng tại thiệt ra nó chả hay gì hết. Thầy đặt thêm chữ hay thôi, thầy chỉ giảng kinh thôi. I added the word well to trick you. Tôi chỉ thêm cái chữ hay để mà khích lệ quý vị thôi. Chứ không có hay. Okay? The difference. Quý vị nghe cho rõ này. Khi mà quý vị thấy một cái gì, whenever you perceive something, okay, including the noise against our Buddha hall wall, ngay cái gõ khóc cái tường mình vậy. Okay. Okay. How do you know is it false or is it true? Nó đang gõ ồn ào ngay cái Phật điện mình, ngay cái tường họ đang làm việc ở ngoài. Cái đó giả là thật. Is it false or true? Lan Kim insist on being false. Cái cô này ngày nay là cái gì cũng chống đối hết. Okay. Cái gõ công cọc đó là giả là thật. False or true? It's false. You have two people and they're false. Huh? It's false. Anyone says it's true, I nói là thật. Why is it true, Jimmy? Because it exists. Because it exists doesn't mean it's true. Nếu nó có thì nó thật hay là nó sai. What do you think? Yeah, Ru Jing, 怎么样？Với sự相là bất cứ có cái hình thức nào, hình tướng nào đều là giả hết. That is true. Okay? Đó đúng. It's very true. Okay. The point I'm trying to make is this. Okay. You function by gathering things with your senses. Chúng ta hoạt động bằng cách là chúng ta dùng cái giác quan để mà tiếp xúc với thế giới bên ngoài. That's how you come into contact with the external world. Okay? If I'm getting fed up with this. It's false mark, okay? I know it's false mark, but I'm getting fed up with it. Tôi biết cái này cái ồn nó hơi nó giả như là tôi bắt đầu cáu rồi đó. Cut it out.
It's trying. Mới nó giả một cái nó làm ồn thêm ngay lập tức. Our senses, we are constantly gathering in data. Mình chuyên môn mình tiếp xúc với thế giới bên ngoài, mình thâu nhận vào. Okay? You recognize it as false. Quý vị thấy nó giả khi nào? Okay. It is by definition false. Theo cái định nghĩa, nó giả khi nào? It is false when it makes you attached to it. Nó giả nếu như cái tâm quý vị bỗng nhiên khởi cái tâm chấp trước vào nó. Nghe rõ ràng, is it clear? This is by definition. It's false mark when it makes you become attached to it. Then it's false. It's absolutely false. Yes. So you wouldn't become attached to a true mark? You would not become attached to a mark at all. That's a big difference. Cái thật tướng, quý vị khi mà thấy được cái thật tướng, không bao giờ chấp vào nó. So give me an example cho quý vị thấy. Okay. For example, okay. The noise bothers me. That is false. Cái tiếng ồn, nó làm tôi khó chịu. Có đó giả tướng. Why? Đúng không? Because I'm attached to non-noise. Cái ồn ào làm cái là giả tướng tại vì khiến cho tôi khó chịu. Có nghĩa là tôi đang chấp vào, nó cho tôi thấy là tôi đang chấp vào cái không ồn ào. Make sense? When Goyin says, I lecture well, khi mà cô Quảng Ngân cô nói là tôi giảng kinh hay, thì cô đang chấp vào cái hay. She's attaching to my lecturing well. Okay, that is the false mark. Đó là giả tướng. Nếu thực sự mà Quảng Ngân đã thấy được cái hay thực sự của cái bài giảng ngày hôm nay đó, đã không còn thấy nó hay nữa. Không còn phân biệt là hay là dở nữa. Okay? If she truly understands the true Dharma I'm preaching, then she would not be attached to my lecturing well anymore. She attaches it. That's why she's here. Cô tới ngày hôm nay là cô thích nghe giảng kinh. Vì cái thích đó, cô thích nghe cái lời giảng đó, thành cô chỉ nghe được, chỉ thu thập được những cái hay thôi, mà không thấy được cái thật tướng của nó. So when she comes here and listens to, not only she but you as well, you come here, you listen to my lecture, and you enjoy, you appreciate the nice concepts and the pleasantness of that. Then you're only registering the false mark. You haven't seen the true mark behind the lecture yet. Any questions? Thành ra nghe không? Thành nếu như tới đây ngồi để mà nghe mà hiểu thì cái hiểu đó là chỉ hiểu cái giả tướng thôi, chưa hiểu được cái thật tướng. Hồi sáng cái ý nó nói tới hồi sáng là vậy đó. Mình nhập định để mình càng ngày mình càng thấy được cái thật tướng, chứ không thể chấp vào cái giả tướng này. Tại lúc tôi nói như vậy, có cái ngoài là cái giả tướng, và sau nó có cái thật tướng mà quý vị chưa thấy được. Hiểu chưa? Chứ không phải mình cần nghe để mình hiểu đâu. Mình nghe để mà không chấp vào cái giả tướng. So this morning, when I said someone asked, we make the effort to come here and listen to your lecture, and you claim that we help you enter samadhi. I help you enter samadhi. Okay. Then am I learning anything when I enter samadhi? I said, if you come here because you enjoy the lecture, it's because you are still attached to the marks, and you haven't seen the real mark behind that yet. When you enter samadhi, when you lecture, then you're closer to seeing the real mark behind it. Nghe rõ ràng không? Khi quý vị ngồi nghe mà yên lắng tai, mà nghe yên lắng cái tâm,
Okay. You know that as runs on electricity. All you have to do is shut off the circuit breaker. Nghe không? Quý vị nó có hai cái, một cái là có tướng, một cái là vô tướng. Cái thật tướng nó vô tướng, thành cái viễn thể nó chấp nó được hết. Real mark is markless. That's why you cannot attach to it. Okay? Yes. Mm. Mm. Mm-hmm. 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 Okay, để tôi dịch ra tiếng Anh, xong rồi mình bàn cái chuyện này. Very good story, anecdote, she says, from her readings. This girl who prepares for the lecture, unlike the rest of you. Con người này, người duy nhất trong nhóm này mà sửa soạn để mà mỗi lần nghe giảng kinh là cô đã sửa soạn trước. Cô đọc kinh trước. She researches on the internet. Cô đọc trên mấy cái mạng trước. Rồi xong mới tới nghe giảng kinh. And then she finds a good story to bring it to the lecture. Đem tới mà nghe. Unlike the rest of you, ngược lại quý vị tới chỉ vác thân tới mà nghe thôi. You only come here, okay, unprepared. So she says there's a couple of newlyweds. They got married, and that night, first night, the wife gathered all the jewelry and money, and she ran away. And so the new groom got very upset. He took a knife and ran after her, chased after her. And the Buddha knew about that. So the Buddha appeared on the road. The wife passed by already, so the Buddha appeared and intercepted the groom. And so the man saw the Buddha sitting by the roadside at night, and said, Buddha, have you seen a woman with gold and jewelry and stuff passing you by recently? Cái ông chồng mới tới, mới hỏi là này, so the Buddha says, he says, why are you looking her? Why are you looking for her? Đức Phật mới hỏi là tại sao why are you looking for her? And before the man had a chance to explain to the Buddha that he wanted to catch her because she stole the money and the jewelry, the Buddha immediately asked another question, a follow-up question. Instead of looking for her, why aren't you looking for your thật tướng của mình, phải không? Your real self, the real mark of yourself. So, what is the Buddha's message here?
Cái ý nghĩa là sao? So according to ruler, she says that why you're chasing after that woman instead of chasing after your real self? What do you think? Quý vị nghĩ sao? She has more time to think about that than you do. Cô này có nhiều thời giờ để suy nghĩ về cái chuyện này hơn chúng ta. Bây giờ quý vị suy nghĩ sao? Có đồng ý là không đồng ý? You agree or disagree? The Buddha says, why aren't you looking for your real self, your true mark, instead of chasing after the woman? Người vợ là giả tướng. So the wife is false. That's what ước would say usually. Ông ước bao giờ tưởng tượng nói như vậy, vợ là giả tướng. He's safe today. Ông ước cái này ở ngoài được an toàn một tí. Okay. And the wife would say, no, you're the false one. Hey Randy, is wife the false mark? Yeah. There you go. You know I told the truth because I didn't hesitate that long. Tôi hỏi mọi người mới vào, bước cửa mới vào nói này là vợ ông có phải là giả tướng? Nó đúng rồi, không cần suy nghĩ hết, nó đúng nha, không cần suy nghĩ mới là đúng. So what's the point? The point is this. It's so subtle, you don't understand. This guy is looking for a wife out of revenge. Cái người này đang giận vợ dễ sợ lắm. Kiếm người vợ để làm gì? Để cắt cổ bà. To punish her. Right? He feels so justified in chasing after her and punish her for her crime, for daring to run away from him. Cái người này, người đàn ông này rất thù hằn người vợ, là dám cả gan lấy của cải xong bỏ mình mà đi. Cái người này sẵn sàng giết vợ, sẵn sàng trả thù người vợ. Mình nghĩ là mình rất là đúng, mình có quyền làm như vậy. This man feels totally justified in punishing the wife. Agree? Có đồng ý không? Right? Okay. And this is the nature of ignorance. Cái vô minh nó như vậy đó. Quý vị nghĩ quý vị hoàn toàn đúng. The nature of ignorance, let me remind you, okay, is that you think you're absolutely right. Nghĩ là mình đúng. What does believing you're right mean? Cái câu khi mà nói là mình nghĩ là mình đúng nghĩa là sao? Quý vị đang chấp vào cái giả tướng. Mình đang thấy mình đúng mà. You're seeing you're right. You see that? And therefore you're attaching to false mark. Quý vị thấy mình đúng là quý vị đang chấp vào cái giả tướng. Quý vị vì cái đúng đó mà quý vị sẵn sàng tạo nghiệp, sẵn sàng sát một người, hại một người. Là cái đó vô minh trên cái vô minh, làm cái vô minh trên chuyện vô minh. So because you see you're right, you see you totally justified, therefore you're about to feel it's okay to commit a crime upon ignorance. So ignorance compounded on ignorance. Có gì hay ở đó? What's so great about it? Let me ask you. This is not only the new groom here, but it seems to apply to so many things we do in life, doesn't it? Quý vị để ý chứ coi. Không phải chỉ riêng vì cái chuyện người đàn ông, người chồng mới có gia đình, lập gia đình hay không, mà hình như rất nhiều việc làm trong chúng ta mỗi ngày đó, nó giả trên giả,
It's falseness compounded upon falseness. Agree? Đồng ý không? We pursue falseness, we attach to falseness. Chúng ta chấp vào cái giả và chúng ta đeo đuổi cái giả. And if someone else dares tell us it's wrong, then you shoot that person. Nếu người khác mà dám nói là mình sai, mình bắn người ta chết. You sue them, take them to court, kiện tụng người ta. Okay? So what does the Buddha say? Thành Đức Phật mới nói Đức Phật nói là bỏ cái giả này, tại sao không tìm cái thật của mình đi? Why? So the Buddha's message is, why are you chasing after the false? You're chasing after the false outside. Đang chạy ra cái giả bên ngoài là cái người vợ. You're chasing after the falseness outside called your wife. You're much better off chasing your true self. Thay vì chạy ra ngoài cái giả như vậy, sắp làm một cái chuyện hồ đồ đó, trở về là cái thật của mình đi, kiếm cái thật ở trong mình đó, ở ngoài chứ không phải ở ngoài. So the Buddha's message is that instead of your continuing with committing stupidity, a stupid act, go back to yourself, retrieve inside, return back inside, return the light, and look for the truth inside of yourself. Tìm cái sự chân thật của mình đó, của mình đã có sẵn. Questions? Ai thắc mắc gì không? Thì có chuyện sao? Ông nó có tiếp tục rượt hay là ông bỏ về? So the man listened to the Buddha's question, advice. He got an awakening and he didn't pursue his wife anymore and he went home. Bởi vì Phật nó khác mình cho đó. Tôi giảng học trò tới chừng này không mà cả mấy tháng trời không ai hiểu đấy. This is makes me feel so green with envy. The Buddha saw this man here only said two sentences, two questions, and the guy is awakened. I've been trying to explain real mark to you for nine weeks now, 10 weeks now. 2 tháng rưỡi rồi, không ai hiểu cái chuyện này hết. No one understand real mark. Đã bỏ 2 tháng rưỡi giảng về cái thật tướng mà không ai hiểu được hết. Phật hỏi có 2 câu ta hiểu ngay lập tức. It gives me a complex, tự ti mặc cảm ngay lập tức. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Good story, good anecdote, very good. We should include this in the thing. Rất là hay. Yeah. You said the false marks, they're false when we attach to them. So like the sound, if you don't attach to it, is it true in that case? Câu hỏi là nếu như cái giả tướng là làm mình chấp trước vào nó đó, thì cái âm thanh mà mình không chấp vào nó là nó giả, là nó thật. She says also false, even though the sound doesn't have a structure, it doesn't have a form, but it still has marks. Yeah. Kỳ nghe. Anyone có ai có ý kiến gì khác không? The sound that you don't attach to, is it false or is it true? For example, someone says, okay, so the master is lecturing and someone is beating against the wall repeatedly and making a lot of noise. I don't care. Is it true mark or real mark? Có người ngồi đang nói, ông thầy đang giảng kinh mà ngoài nó gõ cửa, lấy cái búa gõ đều gõ hơn cả tiếng đồng hồ rồi.
Kệ gõ kệ nói chuyện của ông và chuyện của mình. Cái đó là giả tướng hay là thật tướng? It says real mark. Giả tướng. I have one real mark. I have one false mark. Two false marks. Okay. Ai nói là thật tướng? Raise your hand. 1, 2, thật tướng. Okay. Who says it's false mark? 2 to 2. 3. Giơ tay một lần thôi, đừng giơ 2 lần. Yeah. Why is it false? It's still something you can discriminate about. You still perceive it as a sound versus a smell. You're still discerning. Tại sao là giả tướng? Giả tướng là tại vì quý vị vẫn biết nó là âm thanh thay vì là cái mùi. Kỳ vẫn chấp nó là âm thanh như thường. Nó vẫn là giả. Quý vị còn phân biệt ra nó là âm thanh là nó giả ngay lập tức. If you are able to discern as a sound, then it's false right away. I can also tell it's not a trumpet. Or not a lot of things. Yeah. Discerning. Yeah, you're discerning. Okay. And at a very much deeper level, you don't realize that you actually are form very subtle form of attachment right there as well, but you don't detect it. Cái sự thật là khi quý vị mà phân biệt nó được ra là một cái âm thanh rồi, ở dưới tầng lớp rất là thấp, rất là sâu, rất là thầm kín của quý vị, là quý vị có một cái sự chấp trước mà quý vị không biết. Okay? Because as soon as you form a discernment, the attachment comes right away. Khi mà quý vị, cái tâm quý vị phát cái niệm là phân biệt một cái, là có cái chấp trước ngay lập tức. Nó tự động có ngay lập tức. You can't even detect it. Quý vị không thấy nó luôn được nữa. Nó dễ sợ như vậy. Cái vô minh là như vậy. Cái vô minh là cái mình thấy không được. I remind you, ignorance is not something you can see yourself. That's why it's called ignorance. Cái vô minh là cái mình thấy không được. Từ bản thân mình thấy không được. Mới gọi là vô minh. Vô minh, mình không thể là chiếu sáng nó được hết. Okay? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? So in short, it is still a false mark. If you can discern as a sound, then it's still a false mark. Even though in this case here, the attachment is a lot more subtle than you even can detect it, can realize. Cái này là một cái sự chấp trước dựa trên vô minh mà rất là kín ở dưới mà quý vị chưa thấy được. Okay? Yeah. Doesn't that kind of get around the question? Because when you're saying that you can't perceive without attaching, but so you're not actually saying that. I mean, the question was, if you could perceive it without attaching, would it be true mark? So you're saying you can't perceive without attaching? We're talking about the way you perceive. Like, could a Buddha or Bodhisattva perceive without attaching? They perceive without attaching, absolutely. We perceive with attaching because it's driven by attachment originally. Then we perceive. We don't even realize it. Cái này câu hỏi rất là hay, là tôi nói là mình chấp trước thành mình mới ý thức nó được. Quý vị cũng biết cái chuyện đó là những cái mà quý vị thâu thập được, cái giác quan quý vị thâu thập được là tại vì quý vị đã chấp trước sẵn rồi mới thâu thập được. Ok? Đó. Thành ra hỏi như vậy Phật Bồ Tát có chấp trước hay là không? Họ tiếp xúc với thế giới bên ngoài hay sao? Họ tiếp xúc với thế giới bên ngoài nhưng để họ không có một chấp trước nào, thành khi mà họ tiếp xúc họ không bị chấp trước.
Okay? Cái này nó kín dễ sợ, cái gì cũng thấy được. This is very extremely subtle, very low level, very well hidden, very difficult to see. Okay? Okay, moving on. I don't want to bore you too much because it's way too subtle, abstract for you. Nó hơi abstract. What's abstract in Vietnamese? Trừu tượng quá. Thành ra chỉ nói cái vị biết cái đại khái là như vậy thôi. Từ từ quý vị sẽ hiểu sau. You will understand it later. Another name for the Buddha nature is the Dharma realm. Một cái danh từ khác của cái Phật tính đó, gọi là pháp giới. Okay? Dharma realm refers to everything. Cái pháp giới nghĩa là tất cả. Whatever you perceive of is there. Tất cả cái gì có cái gì, những cái gì cái gì, những cái tất cả những cái gì quý vị có thể thấy được, nó ở trong đó rồi. Including the ones that you cannot perceive of. Ngay cả tất cả những cái gì quý vị không thấy được á, nó có đó rồi, có sẵn đó rồi. In fact, what you can perceive of is about this much. Thì thật là cái mà quý vị thấy được á, nó bằng một cái hạt cát thôi. And what you cannot perceive of, okay, is the rest of it. Cái số lượng mà quý vị có thể thấy được ngày hôm nay đó là bằng một hạt cát thôi. Còn cái pháp giới là cái phần còn lại của cái vũ trụ này. Cho quý vị thấy là cái sự hiểu biết của mình nó eo hẹp đến chừng nào. Just to tell you how limited our perceptions are. This is why, because our limited perception, we get so easily confused by external marks. Vì chúng ta, cái nhãn quan của chúng ta đó, những cái giác quan chúng ta nó quá eo hẹp đi, thành ra chúng ta rất dễ bị chấp trước. Okay. Sự thật là như vậy nè. Sự thật là cái pháp giới này, cái vũ trụ này đó, nó vô tận. Mà cái tâm chúng ta là tâm không có giới hạn. Let me tell you, let me put it this way for you. The Dharma realms is infinite in infinite dimensions. You hear that? Infinite dimensions. Infinity, infinite dimensions. Cái vũ trụ này đó, nó vô tận của vô tận. I don't know how to explain dimension in Vietnamese. Tại mình, cái thế giới mình là có ba cái. For example, our world is three-dimensional. Okay? Thế giới mình có ba cái, bề ngang, bề rộng, bề cao. Là thế giới của mình. Cái thế giới của Phật á, là nó vô tận cái khía cạnh, mà vô tận cái đó luôn nữa. Cái vô tận. Mà mình chỉ thấy được chừng này thôi. Mà nghĩ mình biết hết tất cả. Người khoa học gia đó, những cái người mà phàm phu chúng ta thấy được chút xíu, một hạt cát thôi, nghĩ là mình biết hết rất là nhiều. Cái sự hiểu biết của nhân loại chỉ một hạt bằng một cát thôi. Còn cái hiểu biết của Phật á, nó là vô tận của vô tận. Nó dễ sợ như vậy. Cái y học của mình á, là một cái hạt cát thôi, không có bao nhiêu hết. Okay? All the human knowledge is just one grain of sand. That's all. Okay? Tại sao tôi nói như vậy? Why do I tell you this? Because I want you to open your mind, để quý vị mở cái thâm thức mình ra. Đừng có nghĩ là mình biết đủ rồi. Do not be satisfied with so little. There's so much more that we don't know. Có rất nhiều mà chúng ta thấy không được. Phải biết khiêm tốn. We have to be humble. There's so much wonderful knowledge, bao nhiêu những cái kiến thức, những cái hiểu biết, những cái trí huệ mà rất tuyệt vời mà chúng ta chưa có nữa, chưa dùng được. Okay? There's so much more to be learned, so much more to be uncovered. Okay? It's also called Dharma body, cũng gọi là pháp thân. What does Dharma body mean?
thân là cái thân thể. Body means the body. Okay? Of something, of someone, of the Buddha. Đây là cái thân của Phật. Thân Phật gọi là Pháp thân. This Buddha's body is called the Dharma body. Why is called Dharma body? Tại sao gọi là Pháp thân? Anyone? Yes? Why is it composed of all dharmas, all possible dharmas? It consists of all the dharmas that you can think of. Tất cả những cái pháp, những cái giáo lý mà quý vị có thể nghĩ được á, nó có trong đó. Và những cái quý vị không nghĩ nó có trong đó, as well as the one we can't think of. So it contains all the principles there is to understood, to be understood. Tất cả những cái gì quý vị cần để mà hiểu đó, cần để mà biết, trí huệ để mà hiểu đó, nó có trong vị Phật ấy. Nói cách khác là Phật biết hết tất cả. In other words, this Buddha here, he knows everything. Đức Phật này không có gì mà không biết hết. Okay? Any questions about this? Okay? It's called perfect enlightenment. Gọi là viên giác. Enlightenment is brightness. Enlightenment là cái ánh sáng của trí huệ. The brightness of wisdom. Khi mà quý vị có trí huệ đó, cái đó gọi là nó tượng trưng bằng cái ánh sáng. When you become enlightened, it is symbolized by brightness. Okay? What does it mean? Brightness. Clarity, sự sáng suốt, nó rõ ràng dễ sợ lắm. Enlightenment is clarity of mind, cái sự sáng suốt của cái tinh thần của mình, cái sự trí huệ của mình. Giác ngộ như vậy đó. Enlightenment is you have clarity of mind, you know exactly, okay, the truth, thấy được cái sự thật. Okay? Perfect enlightenment. Cái sự thật, cái giác ngộ này nó vẹn toàn. Tại sao nó vẹn toàn? Because enlightenment has many gradations. Cái người mà nói mình Bồ Tát á, cái người nói mình là giác ngộ đó, cái người đó không biết rằng cái giác ngộ, khi nói những cái chữ giác ngộ nó có nhiều cái trình độ khác nhau. There are many gradations of enlightenment. And the topmost one is called perfect enlightenment. Cái mà giác ngộ mà tột cao nhất á, mới gọi là viên giác. Còn ở dưới đó chỉ gọi là giác ngộ thôi. Below that is called enlightenment only. It's not called perfect enlightenment. Is it clear? Let me give you an analogy of enlightenment. Nói cho quý vị biết cái giác ngộ. Cái giác ngộ là giống như là mới bắt đầu thấy một cái khía cạnh của một cái kim cương. It's like seeing one facet of the diamond. The diamond has many facets. Một cái hòn ngọc kim cương đó, nó có nhiều cái khía cạnh nó khác nhau. Cái giác ngộ là thấy được một khía cạnh rồi. So the enlightenment refers to you're able to see one facet of the diamond. As you work, continue to work, càng ngày càng tu tiếp, thì cái giác ngộ càng ngày nó càng rộng thêm. Then your enlightenment becomes broader, and you see more and more of the facets. Càng ngày càng thấy nhiều hơn. Okay? Until when you see all the facets, then it's called perfect enlightenment. Khi cái vị tới lúc mà cái vị càng ngày càng nhiều, cho tới lúc mà thấy hết tất cả những cái khía cạnh của kim cương đó, hòn ngọc kim cương đó, thì mới gọi là viên giác. Is it clear? Nghe rõ ràng không? Okay. Also, the nature pure, the substance is bright. Cái lời công cái khác là tính tình, minh thể. Okay. Nature pure.
Tính tịnh nghĩa là sao? Meaning that it's free from defilements. Tính tịnh có nghĩa là cái thể nó, cái tính tình của nó, cái thể của nó hoàn toàn, nó không có ô nhiễm. Okay? Không ô nhiễm. There's no defilements. What are defilements? Ô nhiễm là gì? Tham, sân, si. Defilements can be defined as greed, anger, and stupidity. You have any trace of those three poisons? Quý vị còn bất cứ ba cái tam độc này, tham, sân, si, thì quý vị vẫn còn ô nhiễm. Thành cái Phật tánh đó, là nó hoàn toàn không có tham, không có sân, không có si. So the Buddha nature is free from greed, hatred, and stupidity. That's why it's called nature pure. Bởi vì nó là tính tịnh. Okay? Substance bright. Cái thể, minh thể. Nghĩa là sao? When you become, when your nature becomes pure, khi mà cái thể, cái vị nó thanh tịnh đó. Okay? Nếu cái tính cái vị nó thanh tịnh thì cái thể cái vị nó thành sáng ngời. When your nature is pure, then your substance is bright, irradiates. It emits a brightness. Khi mà quý vị thanh tịnh rồi, cái tính tình quý vị nó thanh tịnh, không còn tham sân si nữa, thì lúc đó cái thể tánh quý vị bỗng nhiên nó phát quang. And it emits a certain brightness that is only that only enlightened people can see. Lúc mà nó phát quang như vậy, cái ánh sáng đó, cái thể minh đó, cái minh thể đó, chỉ có người giác ngộ mới thấy được. Bởi vì có người giác ngộ mới nhận ra được nhau thôi. This is why only enlightened people can recognize each other. Người ta mà không thấy được, ta chứng, ta nói tôi này tôi nọ, thì ra một cái người khác là giác ngộ, ta nhìn nó, mày đâu phải là giác ngộ đâu, nói tầm bậy. nói thôi, ai không tin hết. So that's why, because this substance, this bright substance can only be seen by enlightened people, cannot be faked. Therefore, when unenlightened people claim they're enlightened people take a look at them and say, you are lying through your teeth. You certainly are not enlightened. You can fool others, but you can't fool me. Có thể bịt người khác, nhưng sao bịt tôi được? Đây là cái tội của những người mà người ta vô minh, ta làm những chuyện người ta không biết, tưởng là không ai biết. And this is what happens to people who claim they're enlightened and they are not. They don't realize that the enlightened people know. Can't fool them. Cách nào bịt cái người mà giác ngộ được. Okay? Any questions? Yes. This one you said that the Dharma realm is infinite dimensional. Yes. Are there other, like you've talked about how there's other worlds that are just out on, say, other planets, which would seem to be like they're in our three-dimensional space. Yeah. Are there also worlds that are just not in our three-dimensional space at all? When we talk about three-dimensional, it's talking about your limited perceptions by three dimensions. There's a lot more that our senses cannot perceive. Infinite more dimensions we cannot perceive. That's all. That's what it means. Of course, if you only restrict them to only three dimensions, then yes, all the worlds are within those three dimensions. But actually, the three dimensions are only limited to you.
to many more dimensions. Okay? That's what it means. I guess are there beings that exist in other dimensions completely apart from our regular three that we're familiar with? Yeah, absolutely. Yeah. It's beyond our perceptions. Like the invisible world is one more dimension. Okay, so we are a lot more limited than we realize. So many more dimensions that we're not aware of. Hỏi về cái vấn đề là, yeah. Well, the scientific string theory, they claim there's 11 dimensions. We have another planet in another dimension, like starting right where we are, and another. Yeah, that's all they can imagine. Infinite. Yeah, unknown dimension. It would be 10 billion. Or more. Like what we are. Yeah. And just another dimension. Yeah. Many more dimensions we can't imagine. I'm sure nobody can imagine that. Even say the words. You can't really. And it constantly changes. It constantly evolves. We are limited by space and time. The Buddhas are not. And neither limited by space nor time. That's 5 dimensions right there already. You know, X, Y, Z, and time, that's 4. Okay? Visibility is 5. And you keep on adding. It's infinite. You just can't perceive. You only perceive only 3 dimensions. Okay. Any other questions? Cái này giảng tiếng Việt, cái giảng tôi giảng không nổi. Dịch ra không nổi. Okay. Because of these different names, and therefore we need a different way to slice it, so that to help you bring these concepts to light. And có nhiều cái khía cạnh khác nhau, ta phải dùng những cái phương tiện khác nhau để giúp quý vị thấy những cái khía cạnh này, okay, của cái thể của cái kinh này. Any questions? Ai thắc mắc gì không? So speaking on the Sutra substance, bàn về cái thể của cái kinh, thì mình có thể nêu ra một vài cái người giác ngộ ta dạng nghĩa ra sao. We should look at how some of the enlightened people explain the Sutra substance. One of the very famous one is Sutra, người mà nổi tiếng, người tổ sư rất là nổi tiếng, ngài Trí Giả Đại sư rất là nổi tiếng, người đã đại giác ngộ, đại Bồ Tát. He says that, ông nói rằng, if you can see marks as no marks, then you can see the dust come one. Nói về cái thể của cái kinh này, thì ngài Trí Giả Đại sư nói rằng nếu quý vị có thể thấy tướng là vô tướng, thì có thể thấy được Như Lai ngay lập tức. That is the truth. Đó là sự thật. Nếu quý vị thấy bất cứ cái gì đó mà không chấp vào nó, là quý vị thấy được Như Lai. In other words, you see, you perceive anything and you don't attach to it, then you can see the dust come away. That's what he's saying. You can see the Buddha. Dust come one. Nghe rất là dễ. Nghe là dễ. Very simple. You don't see things, you don't attach to those things, then you're able to see the Buddha. Thấy mà không chấp, tức là thấy được Phật. Ma Nhi, ngài Ngũ Ích, another very famous patriarch of the Pure Land sect. Cái ngài Ngũ Ích, một cái vị đại sư mà cũng là tổ sư bên Liên Tông, bên Tịnh Độ Tông. He says that real marks is permanently dwelling. Thì ngài Ngũ Ích nói rằng thật tướng là thường trụ.
Thật tướng nghĩa là sao? Thường trụ nghĩa là sao? Nó không bao giờ nó đi đâu, nó không bao giờ nó thay đổi. It doesn't go anywhere. It doesn't change. Whatever you see right now is changing and is disappearing. Cái gì quý vị đang thấy ngày hôm nay đó, như cái hoa này đó, nó đang tàn tạ, nó đang tiêu tan. Nó sẽ biến mất. Còn cái thật tướng nó không bao giờ nó thay đổi hết. Whereas real mark never changes. Is that clear? Okay. Đi xiển, ngài Đế Nhàn. He says, this sutra here refers to the primary meaning of emptiness. Ngài Đế Nhàn nói rằng cái kinh này, cái thể của cái kinh này nó bàn về cái đệ nhất nghĩa của không. It says, in other words, if you want to understand emptiness, okay, true emptiness, then you have to understand this sutra. Một khi quý vị hiểu được cái chân không á, là quý vị có hiểu được cái kinh này. Hoặc quý vị có hiểu cái kinh này, thì hiểu được cái chân không. Vice versa. If you understand this sutra, substance, then you're able to see true emptiness. Now you understand why you need to invest the time in investigating the sutra. Thành ra quý vị hiểu, quý vị phải cần bỏ thời giờ, đầu tư thời giờ vào để mà nghiên cứu cuốn kinh này, để hiểu được cái chân không, để mà học được cái chân không, thấu rõ được cái chân không. Okay? All right? And all the three are the different aspects of the same principle. Ba cái khía cạnh này là cùng một cái nghĩa hết, một cái giáo lý hết. Giáo lý là gì? Non-dwelling. Cái giáo lý là vô trụ. Okay? You don't dwell on either emptiness or existence. Không trụ vào cái hữu và không trụ vào cái không. Hữu là cái gì thấy được. Existence is what you perceive. Emptiness is what is not there. Cái không là cái nó không có ở đó. Cả không, cả hữu đều không chấp nó vào. You don't attach it either. Okay? When you attach to neither emptiness or existence, khi quý vị không chấp vào không, cũng không chấp vào cái hữu, không chấp vào cái có, cũng không chấp vào cái không. You don't attach to neither emptiness or not there or existence. Then you are apart from all marks. Tức là quý vị lìa các tướng. These are important words you need to understand. You need to hear of. Quý vị phải nghe những cái danh từ này, những danh từ rất quan trọng trong Phật giáo. Khoan hiểu cái đã. Don't try to understand yet. All you need to hear for today, you need to hear that you are apart from marks. Mình lìa các cái tướng. Đó là cái quan niệm rất là quan trọng. Meaning that what does it mean apart from marks? Lìa nghĩa là sao? Apart from marks means that you don't attach to marks. Lìa tướng có nghĩa là không chấp tướng. Hai danh từ nó giống nhau. It's the same meaning. Cùng một ý nghĩa. Lìa tướng với chấp tướng nó cùng một cái quan niệm. Nghĩa là mình thấy đó, điều mình không coi nó là có đó. Mình không chấp vào nó. You see it, but you don't attach to it. That means you're apart from marks. You see, the concept is very important. Cái này nó quan trọng lắm. It's not about denying the marks. Nhớ quan trọng như vậy này. Đây không phải là nói là mình từ bỏ cái tướng. Okay? Let me emphasize. It's not about rejecting the marks. Không phải là mình xua bỏ. Mình xua bỏ
cái mình không muốn. For example, you reject evil. Chẳng quý vị từ bỏ cái ác. Okay? It's not about that. It's not rejecting the evil. Cái này là không từ bỏ cái ác. Any questions? Doesn't mean that you become a dead wood. You don't register your senses anymore. Cái này không có nghĩa là quý vị thành cái thứ vô tri, cái vật vô tri, không còn giác quan nào nữa, không còn cảm giác nào nữa. Quý vị có nhưng đều không chấp vào nó. You still experience, we don't attach to your experience. Mình vẫn có những cái cảm giác, có những cái giác quan, nhưng mà mình không chấp vào những cái giác quan đó. Đó là ý nghĩa của cái lìa các tướng. That's the meaning of being apart from marks. Would you like to know how it works? Quý vị làm sao biết làm sao không? You know how to get there? Sao tới đó không? How do you get there, Amy? Would you like to know how to get there? You do? It's kind of cool, huh? You can be there and that you don't attach to it. How is it possible? Huh? Làm sao mình có thể tới đó mình không chấp được? Janice, how do you do that? You don't know? You don't care or you don't know? Huh? Làm sao mình tới đó bây giờ? Yes. Samadhi. Định. Yes. How? What kind of samadhi? Senseless samadhi. Không có giác quan định. Huh? Right? That's what you're referring to? Some level of samadhi. Now he's hedging. Okay? Làm sao mình có thấy nó mà không chấp nó bây giờ? How? In order for you to get there, muốn tới đó đó, you have to cultivate samadhi. Phải luyện định lực. That is true. That is correct. All right. The more samadhi you have, the higher samadhi levels, càng ngày cái định lực nó càng cao. This is what it's going to happen to you. Khi càng ngày cái định lực càng cao thì một chuyện xảy ra. Okay? The higher you are, the quicker you can drop it. Định lực càng ngày càng cao thì càng ngày càng xả nó lẹ hơn. Còn Ngân bây giờ ngồi phải ngồi suy nghĩ. Cái này không tốt, thôi bỏ. Okay? So for example, Yin sits there and says, this is not good for me, therefore I should let go. So she lets go. Okay? And then he said, maybe not all of it. Xong ngồi tiếp tục suy nghĩ. Mình bỏ như điều không nên bỏ 100%, mình bỏ khoảng chừng 75%, tôi mình giữ 25% lại. She says, I should only let go 75% and retain 25% just in case. Okay? Yeah. She says, I bỏ, I drop 100%. I don't drop 75%. I say whatever I think I drop. Yeah. So for you to be not attached to mark means that as soon as you realize you attach to something, you drop it right away. You have the ability, you have the strength of mind to drop it right away. Cái này như vậy, quy tập như vậy này, dễ lắm. Khi quý vị ý thức được rằng mình mới đang chấp vào một cái gì đó, mình xả nó ngay lập tức. Thì khi vì mới tới được cái không chấp. Okay? Nghe được không? Does it make sense?
It has to be gradual. Cái này nó từ từ mới tới được, chứ không phải bỗng nhiên nó tới được đâu. You know, you can't say, oh, I come to master's lecture and he lectures so well, like Bồ Dính says, and then đừng nghĩ là giống như cô Quả Ngân của ta, ngày nữa tôi nghe thầy giảng kinh hay quá, tôi giác ngộ xong rồi, I became enlightened. I say, yeah. Not the kind of enlightenment I'm talking about. Quý vị muốn giác ngộ mà nghĩ mà sau khi tới nghe tôi giảng kinh mà giác ngộ ngay lập tức á, tôi nghĩ chắc chắn quý vị không có giác ngộ đâu. Không phải cái loại giác ngộ đó, chỉ giác ngộ tưởng tượng quý vị thôi. Only your imaginary enlightenment, not the true enlightenment. Muốn giác ngộ và chân thật á, phải nhìn thử mình có thể, quý vị tự hỏi thôi, đừng nói với tôi. You don't have to tell me. I can tell whether you're enlightened or not. Tôi có thể biết quý vị giác ngộ không giác ngộ, đó là tôi biết, đó là bí mật của tôi. Nhưng để quý vị có thể tự biết được, you can tell yourself how quickly you can drop things. Okay? Cái người mà giác ngộ đó xả rất là lẹ. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. What's common is that what enlightened people are able to do is they're able to drop things so quickly. Cái người giác ngộ xả rất là lẹ. Tích tốc là xả ngay lập tức. In no time they can drop anything. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? When you say apart from all marks, he's be qualified. Lúc mà nói về lìa tướng, phải có hai cái khía cạnh khác, quý vị phải để ý tới. As well as non-marks. You also need to be a part of all non-marks. Khi nói lìa tướng, là phải nói lìa luôn cái vô tướng luôn nè. What does it mean? Nghĩa là sao? Lìa vô tướng nghĩa là sao? All you enlightened people or people with wisdom, những người đã giác ngộ, đã có trí huệ, trả lời giùm tôi câu này nữa. Lìa không tướng nghĩa là sao? People are being cautious. No one is raising his or her hands. Bây giờ cẩn thận rồi, không ai dám giơ tay hết. Tại tôi đang hỏi móc quý vị là ai giác ngộ, trả lời cho tôi nghe. Okay, how about non-enlightened people? Thôi những người mà chưa giác ngộ thì sao? Giơ tay được rồi đó. Yeah, one non-enlightened person here. Chưa giác ngộ. Nghĩa là sao? Lìa vô tướng nghĩa là sao? Từ này, có cái gì mà không có tướng không? Can you name something that has no mark? What has no mark? Name something that has no mark. Kể tôi nghe cái gì có vô tướng. Cái gì có tướng? Cái gì không có tướng? Cái gì không có tướng đây? Tất cả những cái gì mà quý vị có thể nghĩ ra đều có tướng ấy, đúng không? Everything you can perceive of has marks. Am I correct? Has a mark of emptiness. Ông hỏi cái không nó có tướng không? Tôi nói cái không nó có cái tướng của cái không. Am I correct? In your mind, is emptiness means something called a mark of emptiness. Trong tâm quý vị đó, khi quý vị nói cái không á, là tâm quý vị có một cái tướng và cái tướng không. Có nghe? Nó xấu thầy, sao bây giờ nó xấu con, nói tầm bậy. Cái đó là vô tướng. Ngồi Yin has a very clever thing. She says, suppose you badmouth me. I say, no, I don't ever badmouth people. That's not true. But he says, but suppose you badmouth me, and I don't hear it, I don't get it.
then I consider that to be non-mark. Agree or not agree? Như vậy vẫn còn cái tướng của cái vô tướng. Vẫn còn thấy cái vô tướng. Yeah, chút. Yeah. I hear you, but at least it's not as bad. I agree. Yeah. Okay. So, cái vô tướng này á là cái mà quý vị không thấy được. Okay. Cái vô tướng này nói là lìa cái vô tướng, người lại lìa những cái quan niệm tên là vô tướng. Hiện bây giờ quý vị nghe khi thường tại quý vị khờ quá đấy, thường tôi hỏi vô tướng, có nhiều người nói tôi, nhưng mấy ông này ông nói sẽ là Phật tướng của tôi, Phật tính. I'm surprised today there's no smart Alex says what has no mark is the Buddha nature. That's what we're talking about. Mình đang nói về Phật tánh là vô tướng. Có người sao thầy nói thưa thầy cái một vô tướng, thưa thầy cả vô tướng là Phật tướng, Phật tánh. Tôi cũng đợi mà không ai chịu nói. Thì cái Phật tánh đó đôi khi vì nó còn có tướng, tại nó còn cái tướng của cái Phật tánh. Ok? Cái quan niệm vô tướng là một cái tướng, đúng không? Remember, the concept of non-mark is actually a mark of non-mark. Agree? Đồng ý không? Khi cái vị nói cái vô tướng là đang nói một cái tướng của tên là vô tướng, chứ đâu phải là không có tướng đâu. Đúng không? You don't pay attention, but when you talk about non-mark, you're actually talking about a mark called non-mark. Okay? Đồng ý không? Or is it too much for you? Hay là quá trừu tượng quý vị không nổi rồi? Okay. So, whatever you perceive of, it has marks. Tất cả những cái gì quý vị có thể thấy được, nó có tướng hết. Okay? It's a very important concept. Cái chuyện nó quan trọng. Tại vì cái Phật Pháp á, giảng cho quý vị biết á, là mình, con người phàm phu mình chấp tướng, tại vì mình chấp hết tất cả. Chấp tướng vì là sao? Mình gặp cái gì mình chấp đấy. Cái khổ như vậy đó. You see, this is a very important concept in Buddhism. Buddhism says we attach to marks. What does it mean? Meaning that we attach to everything. Everything. The dog, the cat, money, poverty, food, sleep, sex. Whatever we perceive, we attach. Thành những con người mình chấp tướng có nghĩa là vậy. Cái gì mình đụng vào là mình chấp đấy. That's how depressing it can be. Thành nó chán đời như vậy đó. Bất cứ mình thấy cái gì là mình chấp đấy. Ok? 入境有问题吗？老师，我觉得说，我们人呐，心里面的东西太多了，什么都是相。你要讲没有相呢，根本不可能。对，是什么修行成佛了，才真的是空。连心里边有个空也不是空。Okay. Do we agree on that concept that everything we perceive, we attach? Quý vị đồng ý chỗ đó không? Mình thấy cái gì, mình chấp cái đấy. So far so good? So how do you detach? Làm sao mình detach bây giờ? Làm sao mình phá cái chấp mình bây giờ? He says, don't do anything. Mr. Trang says, don't think about it. Don't do anything. Don't think about the wife. Don't think about the children. Does it mean you can detach? Mình không nghĩ tới vợ, không nghĩ tới con. Mình có xả nó được không? Càng xả không được. I say you even more attached for not thinking about them. Yes. He says, I don't think about the good, I don't think about the evil stuff, because she has a penchant for evil. Cái bà này thích chuyện ác. Bà chỉ nghĩ toàn chuyện ác không à. He says, when they say something good about someone else, she doesn't pay attention. When they badmouth about someone else, she remembers it for life. Okay. How do you not attach? Here's the secret. Đây cái bí mật của bên Phật giáo mà quý vị không hiểu.
Okay. Cái lý do chúng tôi nhấn mạnh giúp quý vị phát triển định lực vì mỗi cái định lực nó xả một mớ. You cannot attain the samadhi levels unless you detach. This is why we emphasize helping you develop samadhi power, because each samadhi level, in order for you to get there, you need to drop a bunch of things. Thành cái người bên chánh giáo, chánh pháp á, huấn luyện quý vị bằng cách giúp quý vị phát triển định lực, chứ không thể nói được. Nói mà quý vị mà ngồi nghe pháp ở đó, ông thầy ông giảng hay dễ sợ. Ông thầy nào sao mà ngày nào tuần nào tôi tới, tôi học hỏi nhiều dễ sợ. Tôi mê chứ, thấy cuốn sách tôi nó đầy, nó dày như vậy này. 10 năm rồi tôi biên cả một cái tràng giang đại hải. Tôi biết bao nhiêu thứ, tôi giàu dễ sợ, tôi phong phú dễ sợ lắm. Tôi biết nhiều dễ sợ, tôi làm vua được rồi. Là cái gì? Không có định lực. Cái người không có định lực, nó càng ngày nó thấy mình càng giàu. Cái người mà có định lực càng ngày thấy mình càng nghèo. Ủa sao càng ngày tôi không có vậy? Càng ngày tôi không còn cái gì hết. Hiểu chưa? Tôi nghe tôi biết cái dân nghèo ngay lập tức. Because I remember someone telling me, I'm so happy. I learn so much every week. I learn new principles every week. Every time he comes on to the temple on the weekend, I learn, I have more insight and more insights. I know so much more than before. What does it tell you? This person has no more samadhi power than last week. Tôi nghe cái rầu dễ sợ. When I hear that, my heart sank. I felt so bad. I felt so depressed. I said, life is meaningless. Nothing matters. Cái người thầy là phải dạy quý vị xả bằng cách phát triển định lực, không thể nào nói được. Quý vị nghe rõ không? The true teachers, they want to teach you to drop things by helping you develop samadhi power. It cannot be taught. You have to enter samadhi. Quý vị phải nhập định, quý vị mới xả được. Nói cái đó hoài, không cách nào mà xả nữa. You can talk all you want. The more you talk, the more you know. Càng ngày càng nói càng biết nhiều. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Bác Thân Hương có thắc mắc gì không? Càng ngày càng xả, đúng không? Cái học Phật giáo là mình biết để mình xả, rồi biết để mình nhớ đâu. See, this is what Buddhism is about. The more you learn, the more you let go. Càng biết càng xả. And when you let go, what happens? Lúc mình xả được cái chuyện gì xảy ra? Chuyện gì xảy ra? If you're not saying, I'm not telling. Không nói, tôi không nói đâu. Không hỏi, tôi không nói đâu. Yeah. Excellent. Giỏi. The more samadhi power you have, the less afflicted you become. Định lực càng ngày càng cao thì mình càng ngày càng bớt phiền não. Nói cách khác là sao? In other words, what does it mean? You are happy or. Mình hạnh phúc hơn. Cái hạnh phúc là không có phiền não chứ không phải là sung sướng. Let me tell you again. Happiness is about lack of afflictions, not pleasant things. Amy said, yeah, I mean, I thought I'm here to learn about happiness. I'm here to learn about knowledge. But actually, incredible how crude some people are.
Okay? Quý vị nghe không? Phiền não đó là cái làm mình khổ, chứ không phải là cái sướng nó làm mình sướng đâu, mình hạnh phúc đâu. The afflictions are the things that make us unhappy. It's not the pleasant thing that must make us happy at all. It's learning to deal with your afflictions. That's what you discover happiness. Càng ngày càng biết giải quyết những cái phiền não của mình, thì càng ngày mình càng hạnh phúc. Đó là bí quyết hạnh phúc. That is the secret to happiness. Any questions? Ai thắc mắc gì không? He says, fine, you can say all you want. I'm going shopping tonight. Có người ngồi nói, ông thầy nói với kệ ổng, tối nay mình vẫn đi shopping như thường. There's so many good things cheap on big sale and big discounts now. If I don't buy it right now, when I'm going to buy them? Có người nói, có người nghĩ là nếu bây giờ nó bán giá mà nó hạ giá như vậy, mình không đi mua chừng nào mình mới mua được đây. Sounds like a lot of afflictions to me. Hình như cái này có hơi bị phiền não một tí. Vẫn còn tham như thường. And this affliction is called greed. Greedy for discount. Well, I see you tonight at Macy's, but I usually wait until after Christmas. That's when it's even cheaper. Thường tôi đợi sau cái Noel tôi mới đi mua. Nó còn rẻ hơn nữa. And then I bring them a gift and say, oh, I'm sorry, better late than ever. So I save myself even more money. Tôi để dành tiết kiệm tiền hơn. Chẳng thà mà tôi cho quà trễ còn hơn không cho quà. Vừa rẻ vừa tiện lợi nữa. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Vô định được chứ. Vô định được. Cái định là mình vô lúc nào cũng được hết. Chỗ nào cũng được hết. Không cần phải ngồi. Cái ngồi chỉ là cái phương tiện để giúp mình vô định nó dễ hơn thôi. Khi mình vô định một lần rồi đó, lần sau nó dễ hơn nhiều. Bất cứ chỗ nào mình vào cũng được. Bởi vì cái bí mật mình huấn luyện để cái vị có được cái phương pháp để mà lắng tâm. Khi biết lắng tâm rồi thì nhập định lúc nào nó cũng được hết. Bất cứ chỗ nào cũng được. Thì có nhiều phước đương nhiên. Ngồi nhập định nó có nhiều phước hơn nữa. Lúc mình trong định mình tạo rất nhiều phước. Thành ra cái phước nó tạo ra phước. Không thế vào ngồi thế dễ nhập định hơn là cái ba cái thế kia. Ngồi là dễ nhập định nhất, mà khi mình nhập định như vậy mình tạo phước rất là nhiều, thành nó giàu, càng ngày càng giàu thêm nữa. Tại sao mới dễ nhập định hơn nữa? Càng ngày mình nhập định càng lâu mà càng dễ, càng thường xuyên hơn nữa, là cái phước của mình. Đừng có nghĩ chỉ làm thôi, đừng tự động chỉ lắng tâm tự động nó nhập, không cần phải suy nghĩ. Đừng có nói tôi muốn nhập định. chỉ ngồi lắng theo cái phương pháp lắng xuống và tự động nó vào, kệ nó. Đừng có suy nghĩ gì hết. Cái suy nghĩ là không cho mình nó nhập định. Đừng có sợ, kệ nó. Cứ ngồi kiết già cho nó chết luôn. Phải cái việc ngồi luyện là phải luyện ngồi kiết già qua cái giờ đầu tiên, cái giờ rất quan trọng. Phải phá qua cái tường đau của giờ đầu tiên đó. Thì lúc đó là có cái căn bản của cái ngồi tọa thiền. Tọa thiền phải cần ngồi kiết già hơn 1 tiếng đồng hồ. Thành chúng tôi có những bí mật mà chúng tôi dạy cái việc như vậy. Chỉ làm thôi, cứ ngồi hơn 1 tiếng đồng hồ cho tôi, từ từ không cần biết. Cái nền tảng của cái định là phải ngồi hơn 1 tiếng. Những cái bí mật mà người trong nghề đó mới biết thôi, chỉ cái việc thôi, cái việc không biết, đâu có biết đâu. Mấy thầy khác đâu có biết đâu.
chỉ tầm bậy tầm bạ. Người ráng mà chịu, quý vị không tin ráng mà chịu. Ok. Yeah. Yeah, it has different names. Yeah. Yeah, it's the same person with different titles. Like a monk has different names. Yeah, she's right. It should be Ushuman. But it's the same person. Okay. Yeah, we have to change the character. She's right. She's right. Thank you. But it's the same person. Okay. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. Now, going back to the point here. This is a very important point. Cái phần này quan trọng. I want you to remember that we attach a mark. Nhắc lại cái vị. Mình chấp tướng. That's what we do. Nothing we can help it. You can't help it. Mình không cách nào mình thoát ra được hết đó. Okay? And in order for us to detach from marks, we need to develop samadhi power. Mình phải muốn xả tướng thì mình phải phát triển cái định lực mình thôi. Là cách duy nhất thôi. That's the only way. You know, it's nothing else possible. Không cách nào khác hết đó. There's no other way. Hear me carefully. There's no other way to detach from marks except through developing samadhi power. Cách duy nhất mà xả tướng là phải phát triển định lực. Không có cách nào khác hết. Here in this temple. Nghe rõ ràng, chùa này nói cái gì rõ ràng. Muốn xả tướng, muốn không chấp tướng là phải nhập định. Phải phát triển định lực. Yeah. Là đủ rồi. Lần đầu tiên tôi nhập là đi ra ngay lập tức. Là đủ rồi. Question: How long you have to stay in samadhi as a snap, a finger snap? That's all you need. Okay? Khi mà làm như vậy một cái là có cái cầu nó bắt trong óc mình, nó có cái cầu, cái nhịp cầu nó mọc. Tự nhiên mình hiểu rõ hơn, mình thấy rõ hơn một tí. What happens when you go like this? Inside your brains, there's a bridge, there's a connection being made that enables you to let go. Cái nhịp cầu nó bắt như vậy thì quý vị xả được một mớ. Xả nghĩa là sao? Mình tránh nó được, mình né nó được, mình lìa nó được. You see, what does it mean letting go? The connection made there means allows you to be apart from it. Hiểu chưa? Hiểu chữ lìa chưa? Chữ lìa là trong óc quý vị đó, nó có một cái cầu để quý vị từ sông này chạy qua bên kia, cái lìa từ nó được. Phật giáo rất là thâm sâu, quý vị nói khơi khơi không ai để ý đâu, mà cái này cái người tu rồi mới thấy được. The Buddhism is so profound. The words are chosen very, very carefully. Cái giáo lý Phật nó hay dễ sợ đó, nó rất là thâm thúy, nó rất là kín. Buddhism is so beautiful. The wording is so precise, so profound, so multifaceted. Có nhiều khía cạnh rất là hay. Ok? Tại nếu quý vị không có cái cầu để qua cái sông đó, quý vị vẫn kẹt với nó như thường. If you don't have that bridge, a new connection, you're still stuck with them. You're still stuck with your attachments. Nghe rõ không? Is it clear? So when you have a problem, ta nói cách khác, khi quý vị có vấn đề, when you have a big problem, I don't know what to do. Mình biết làm gì với cuộc đời mình hết đó. What do you do? Huh? You sit there and say, oh my God, what do? Lúc mà quý vị mà không có vấn đề nan giải quá, quý vị có phải ngồi đó mà làm sao nặng cái óc này, vặn cái óc này, vò cái đầu này. Hả? Is that what you do? Quý vị làm vậy không? Right, that's what poor people do. Người Tây An Pháp hay bứt tóc nè,
You pull the hairs. Huh? I don't have any hair. Some people have not much hair left. Huh? Is that what you do? You cross your legs. Mình xếp bằng lại. You still your mind. Mình lắng cái tâm mình xuống. Để làm gì? Mình nhập cái định. Nhập cái định để lìa. Mình thấy nó mới rõ được. You have to detach before you can see clearly. Quý vị thấy không? Tôi dạy quý vị những cái này đã mấy năm trời mà quý vị không biết xài thôi. I gave you the skills already. You just don't know how to use it yet. Don't know how to apply them yet. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Let me wrap up this slide here. Okay. Để nói kết thúc cái tấm ngày hôm nay. So you know you have you attach mark. Nhắc lại, quý vị chấp tướng. Muốn xả tướng là phải phát triển định lực. If you want to detach from marks, you have to develop samadhi power. Only way. Okay? And then you need to be aware of something called non-mark. Quý vị phải nhớ cái gọi là cái vô tướng. Có một cái gọi là vô tướng thôi, mà quý vị không biết là cái gì. You don't know what it is. You just know there's something non-mark. Okay? Cần biết có cái gọi là cái vô tướng. Nó hoàn toàn không có tướng. Quý vị không cách nào mà thấy nó được hết. Alright? The concept of non-mark, you need to let go of that as well. Ngay cái quan niệm vô tướng đó, nó vẫn còn cái tướng là vô tướng. Quý vị phải xả cái đó luôn. Okay? Alright? And then finally, you have to let go of detaching from the non-mark as well. Cuối cùng quý vị muốn thấy cái thật sự vô tướng của nó, quý vị phải vừa xả tướng, xả vô tướng, xả luôn cái xả nữa mới tới đó được. Dễ sợ không? Thấy nó rõ ràng dễ sợ. You see how precise this is. Let go of the mark. Let go of the non-mark. Let go of detaching as well. There's nothing left. Không còn gì nữa hết. Is it clear? Sao easy? Thấy dễ dàng không? Only three things to do. Làm có 3 chuyện thôi. Become enlightened. Muốn giác ngộ chỉ làm chừng 3 chuyện đó thôi là giác ngộ ngay lập tức. 3 things. Detach from mark. Detach from non-marks. Detach from detaching. Được không? So easy. Yeah. Anyone can do it. Ai làm cũng được. Now you know. Ai cũng bây giờ mới biết rồi, dễ không? See how easy it is? I reveal all these secrets of the universe, of enlightenment, so that everyone can do it. Thành ai bây giờ cũng biết có thể làm giác ngộ. Now everyone knows how to be enlightened. Instead of talking about enlightenment, you do it. Thay vì mà nói, làm nó mới thấy được. Okay? Are you happier? Hạnh phúc hơn không? Dễ ợt à? Quá dễ, quá dễ. So this sutra here teaches you about no grasping and no attaching. Cái kinh này, quý vị học cái kinh này càng ngày, cái kinh này học cái kinh này càng ngày trồng cái chủng tử để quý vị càng ngày càng không chấp trước, không chấp thủ. Okay? Any questions? Yes. Apart? Detach from detaching? Good question. Can you give me an example? Why do we need 3 things? Tại sao có cần 3 cái luôn? Detaching from marks. Detaching from non-marks. Detaching from detaching. Tại sao như vậy? There's an order, by the way. Very good question. Có một cái thứ tự đàng hoàng. Cái này nó không rõ cho quý vị. Cái này, cái dòng này, cái hàng này nói cho quý vị có một cái thứ tự. Okay?
Làm vậy mới được. Cái này cái bí mật mà tôi nói ngày này thêm cái vị cho quý vị biết ngày hôm nay. I'm revealing you another secret today. Okay. Có cái thứ tự đàng hoàng. Làm vậy mới tới. You need to do this before you get there. If you switch the order, it doesn't work. Khi mình đổi cái thứ tự một cái là không tới được. So the question that Handan has is, can you give me an example what apart? What does it mean? Anyone? Có ai biết cái gì không? Ru Jing, 你想什么？老师，我的意思是说，这三个来想呢，第一个、第二个，如果我们修一直修到最后剩下一步，那么好像我们坐在船里边，那我们不上岸，那个船我们整天坐在里边的时候，就不能够到彼岸，要舍掉这个船，上去才能够到彼岸。那个船是什么？那个船是那条船是代表什么？船是代表什么？船代表意思说我们已经修成了，我们要上岸了。结果我们如果不上岸的时候，我们整天坐在船里面还是不错不错 but not quite. Almost there, not there yet. Sắp tới rồi, nhưng đều vẫn còn trật. Yes. Anyone? Yes. So, detachment is just no longer having awareness of No longer think you're detaching. Why is it important? People when it's talking, I don't say you got to detach from detachment. I'm just talking about how you do it. Just stop being aware of detachment. Not quite. You're there. You're almost there. But still no cigars. Yes. Ai có ý kiến gì khác không? Yes, Janice. Why apart? Why letting go of apart? Bố sư đây. Yes, có ai có ý kiến không? Anyone else? Here's what happens. You guys don't know. Unless you do, you don't know what I'm talking about. Làm cái gì biết tôi nói gì. Yeah. Here's what you do. The master says, whatever you have marks, let go. Đây cái pháp chúng tôi dạy quý vị này. Thấy tướng, phải xả nó. Là nghe không? Thấy tướng là phải xả nó ngay lập tức. Okay? Meaning, if you see money, you give it to master. Nói cách khác, cái việc thấy tiền, đưa cúng cho thầy ngay lập tức. Let's be clear about this. That's what I call detaching. Oh, not funny. Okay? Is that clear? If you find yourself, tôi nói thiệt quý vị, if you find yourself attaching to money, you should give it to master. Nếu quý vị nghĩ quý vị chấp vào cái tiền, nên cúng cho thầy. That's called detaching from marks. Cái đó gọi là xả tướng. Okay? And you keep on detaching. You attach to your car, you give it to master. You chấp vào cái xe, cúng cho thầy. Please, I'm very serious. Cái này tôi rất là thành thật. Truyền pháp quý vị. Why is everyone laughing? Ai cũng tủm tỉm cười. Kỳ cục chứ này. Hả? So, my point here is that the Dharma is that if you realize you attach to something, for example, you say, I hate her. What does it mean? Drop the hating. Nói cách khác. Có người nói, tôi ghét, nó ghét cay ghét đắng. Là có nghĩa là sao? Khi biết mình ghét cay ghét đắng là mình phải xả cái ghét ngay lập tức. You have to drop the hating right away. You get that? Nghe rõ ràng không? We drop. Okay? And you keep on dropping until you have nothing left. Lúc đó thả hết rồi.
Nhà cũng cúng cho thầy, xe cũng cúng cho thầy, tiền cũng cho thầy. Con cũng cúng cho thầy, vợ cũng cúng cho thầy. Nó cúng hết tất cả rồi. Nhỏ kim điển rồi chứ sao. Nó nhìn tôi tủm tỉm cười thôi. Thì sau 3 năm phải cho thầy có một cái lợi tức gì chứ. Con học với thầy hoài. So I said, you drop money, you drop your house, you give it to your car to me, and you give your wife to me, you give your children to me, you give everything you have to me, so you have nothing left. You got that? Then you reach emptiness. Okay? And then you and I have to deal something has still something there called non-mark. You don't know what it is yet. Cuối cùng khi quý vị xả hết tất cả, không còn gì hết nữa. Ông thầy cũng có hết tất cả rồi á. Thì cuối cùng còn cái quan niệm tên là phải xả cái vô tướng. You still have to do something left. It's called dropping the non-mark. Okay? Phải làm. This is something you have to do. And this is why the first Dharma we teach you is giving. Bởi vì cái pháp đầu tiên chúng tôi dạy quý vị là gì? Pháp bố thí. Thì tôi nhắc lại quý vị. Ai cũng cười hết, cái chán dễ sợ. Why do I get a feeling no one is taking this lecture very seriously? Hurry up. Ngày nay có vẻ ai cũng không tin cái bài pháp của tôi, nó hay tuyệt vời như vậy, không ai tin cái chuyện này hết. Ok. Quý xả cái có, cái khi xả cái không thấy được. So you're dropping what you see, you're dropping what you cannot see. What is common here? Hai cái này cùng cái là cái gì? Hả? Seeing? You cannot see here. You cannot see here. It's nothing common. Hai cái nó gắn cái chung nhau, chung chạm gì? Mình xả cái mình có, cái mình không thấy được, cái mình thấy, cái mình không thấy được, thì cái chung là cái gì? Dropping. What's common here is dropping. You have to drop finally, dropping even. Does it make sense? No? Cái gì thấy chưa? Cái gì thấy mình phải xả cái có, cái vật sở hữu của mình, và xả hết. Rồi mình xả cái mình không biết được. Ok? Thì cái chung đó là cái xả. Thì cuối cùng nó còn một cái là cái xả thôi. Mình phải xả cái xả đó luôn nữa. Không có quyền có cái xả, tư niệm xả, cái tư tưởng xả trong đó luôn nữa. Thì mới tới được. Mình xả nó luôn. Mình nói mình không cần biết nó luôn nữa. Xả nó kìa, mình không cần biết nó luôn nữa. Kệ nó, tại mình thấy không được. Thấy vô ích thôi. Thấy mình cũng phải xả, mà không thấy mình cũng phải xả. Thằng nó tôi không cần thấy luôn nữa. Tôi không cần thấy mà cũng thấy cũng được, không thấy cũng được nữa. Xả nó luôn. Hiểu chưa? See, she gets it. This woman is incredible. Don't think she doesn't get it. She's interested only in doing, not understanding. Cái bà Thân Hương bà giỏi dễ sợ lắm. Là bà chỉ làm thôi chứ bà không cần hiểu. Bà muốn biết cách làm thôi. Làm cái gì mình thấy mình phải xả. Cái gì mình không, cuối cùng mình xả hết rồi, không còn gì mà xả nữa. Mình phải xả cái mình không thấy luôn nữa. Tại mình biết, ông thầy ông nói là có những cái việc không thấy được. Mình không thấy được, mình không chấp, không thèm thấy luôn nữa. Xả nó luôn. Đừng có ngồi đó, chà bây giờ tôi xả hết rồi. Bây giờ tôi không thấy, sao mà tôi xả bây giờ. Mình phải xả luôn cái quan niệm là không thấy luôn nữa. Tại mình thấy đâu có được đâu. Mình xả cái quan niệm đó luôn nữa. Rồi cuối cùng mình xả cái đó rồi, mình còn một cái cuối cùng là cái xả. Tại mình trước kia mình chỉ ngồi mình xả thôi mà. Thì mình xả luôn cái xả mình nữa. Lúc đó mình giác rồi. Isn't that beautiful? The algorithm. You first drop whatever you perceive you can see. You drop it. You drop the house. You drop the car. You drop everything. Okay? This is why the left home person Dharma is the most appropriate for this particular progress. This particular journey. Bởi vì cái việc cái hiểu cái pháp người xuất gia là cái pháp mà nó lý tưởng nhất cho cái để tới cái mục tiêu này. Tại cái vì xả cái vì có mà để làm người xuất gia, you drop what you have to become a left home person.
That's the Dharma behind it. You drop it. Okay? And then, as a life home person, you learn to drop the things you cannot see. Rồi khi mà làm người xuất gia, tới một trình độ khi xả hết rồi, thì quý vị xả cái mà quý vị không thấy được. Okay? Sau cuối cùng chỉ còn một cái tư tưởng xả thôi, mình phải xả luôn tư tưởng xả nữa, thì mình sẽ giác ngộ. So you drop the things you have, and then you drop the things you cannot see, and finally you drop the final concept of dropping itself. That's when you become enlightened. Nó dễ như vậy đó. Bây giờ cô Hiền Nhã cái bây giờ giác ngộ mà dễ như vậy. Ngày mai tôi giác ngộ. She says, if this is easy, when Hiền Nhã says, I become enlightened tomorrow. Anyone? Có ai thắc mắc gì không? Yes. No, that means you start over again. You don't make progress. Cô này có khôn lắm. Cô nói là nếu như mà xả, she says, it's a smart aleck. She says, the dropping of the dropping means I go back and claim whatever I gave to you from the beginning. I said, no, that doesn't count. Let's go starting from square one again. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Okay, we stop here then. Không có thắc mắc, ngừng lại ở đây. Yes. Pertaining to the Dharma talk, the morning talk. Yeah. For us, you say when we think our minds move. When you say for a Buddha, can they think without their mind moving? Yeah, that's true. Their mind will not move. Sáng mới nói, khi mà chúng ta suy nghĩ, tâm chúng ta động. Còn khi mà Phật suy nghĩ, tâm Phật có động không? Tâm Phật không có động. May these merits and virtues adorn the Buddha's fearless, repaying the four kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born in land of utmost bliss. Nam mô Tát Chư Văn殊Sư利Bồ Sát. Nam mô Tát Chư Văn殊Sư利Bồ Sát. Nam mô Tát Chư Văn殊Sư利Bồ Sát. Nam mô Tát Chư Văn殊